Người phụ nữ rõ ràng không có tiền, nhưng mỗi lần ăn đều là cá lớn thịt béo. Chỉ vì cô ấy có một người tình giống như máy rút tiền. Mỗi khi cô gặp khó khăn, người tình của cô sẽ không bỏ mặc cô. Sau khi Phương Tình ăn xong và trở về, cô đã đi mách Lục Giang Đình. Vì vậy, Lục Giang Đình chặn Lâm Ngọc Giao trên đường về nhà. Ngọc Giao, hôm nay cô đòi chú ý cách dùng rồi à? Nợ thì phải trả, đó là lẽ đương nhiên, không trả mới là vô liêm sỉ. Được, tôi dùng từ sai, nhưng cô cũng không cần nói nặng lời như vậy chứ. Tôi nói sai chỗ nào? Cô ấy đưa con trai đi ăn cá lớn thịt béo. Còn tôi thì để tiết kiệm tiền, ngày nào cũng chỉ ăn đậu phụ với cơm. Là tôi sơ suất, không ngờ cô khó khăn như vậy. Anh không ngờ sao? Đương nhiên anh không ngờ rồi. Anh làm sao mà ngờ được chứ? Anh chắc chắn không thể ngờ được. Anh đi đi, trừ khi trả tiền, đừng đến tìm tôi nữa. Lục Giang Đình bị phản bác đến câm nín, chỉ có thể lùi thủi rời đi. Sau đó, anh quay về căn nhà mà anh thuê cho Phương Tình. Gặp Ngọc Giao chưa? Tôi đã nói rồi, việc này không liên quan đến Ngọc Giao. Bảo anh đừng đi tìm cô ấy mà. Anh cứ đi tìm cô ấy. Làm cô ấy nghĩ gì đây? Cô ấy chắc chắn sẽ nghĩ là tôi nhờ anh đi mách. Đây chẳng phải khiến hai người cãi nhau sao? Hai người vì chuyện của tôi mà hôn nhân cũng bị trì hoãn. Tôi thực sự rất áy náy. Không liên quan đến cô. Giữa tôi và anh ta có chút hiểu lầm. Anh ta gây khó dễ cho cô cũng là vì tôi hôm đó. Phương Tình vội vàng lục túi ra hết tất cả. Tiền của tôi toàn bộ ở đây rồi. Chỉ còn lại 10 mấy tệ cuối cùng thôi. Lục Giang Đình vốn định hỏi cô còn bao nhiêu tiền, hoặc là lấy ra trước để trả Lâm Ngọc Giao. Nghe nói cô chỉ còn 10 mấy tệ, anh lại không thể mở miệng được. Tiền này đủ tiêu không? Khoảng đủ. Chúng tôi tiết kiệm một chút, có thể cầm cự đến khi nhận trợ cấp. Vậy thì tốt. Vậy cô chăm sóc bản thân và Trần Chiết cho tốt là được. Tiền của Ngọc Giao cô không cần lo, tôi sẽ trả cô ấy. Giang Đình, thật sự xin lỗi. Lại làm phiền anh rồi. Không có gì phiền đâu. Đây đều là những gì tôi nên làm. Tôi nhất định sẽ nhanh chóng tìm việc. Hiện tại cô tìm việc, thế còn Trần Chiết thì sao? Đưa nó đến trường. Học kỳ này sắp kết thúc rồi. Thế thì cứ đưa đi vậy. Anh đừng đi tìm việc vội. Cố gắng vượt qua mấy tháng này đã. Đợi học kỳ sau nó đi học rồi anh hãy đi tìm việc. Còn 3 tháng nữa mà. Thời gian này sống thế nào đây? Em sẽ nghĩ cách. Chuyện này không cần anh lo. Nhưng anh nghĩ đến những tin đồn mà mình nghe được. Mặc dù sau khi thử dò xét, cảm giác không phải như vậy. Anh dường như vẫn hy vọng có thể giành lại Lâm Ngọc Giao. Không giống như người đã tìm được bạn gái thành phố. Giang Đình, mẹ cậu nói cậu đang hẹn hò với một cô gái thành phố. Cậu giúp tôi, liệu bạn gái cậu có giận không? Ai nói vậy? Mẹ cậu nói. Không có chuyện đó. Đó là để an ủi bà ấy. Tớ nói bừa thôi. Vậy thì đúng là hiểu lầm lớn rồi. Hiện tại dì ấy khắp nơi nói cậu có bạn gái thành phố. Còn nói đợi hai người kết hôn sẽ đón dì và chú lên thành phố hưởng phúc. Gì cơ? Mẹ tôi nói vậy sao? Đúng vậy, hiện tại hàng xóm quanh nhà cậu, ai cũng biết cậu có bạn gái thành phố. Đừng nuôi dưỡng thêm nữa. Cứ nói rằng giữa chúng ta có hiểu lầm là được. Họ còn không tin cậu và Ngọc Giao thân thiết như vậy. Chỉ là chút hiểu lầm thôi. Làm sao cậu có thể tìm người khác được? Nộ Giang Đình cảm thấy đầu óc ong lên. Anh không ngờ lời an ủi mẹ lại bị bà coi là thật, còn lan truyền khắp nơi. Đã muộn rồi, tôi đi trước đây. À, đợi chút, còn việc gì? Không phải chứ, giờ đã khuya rồi. Sợ là không còn xe nữa đâu. Bây giờ cậu về bằng cách nào? Hay là cậu ở lại đây một đêm đi? Thôi, ban đầu giữa tôi và Ngọc Giao đã có nhiều hiểu lầm. Giờ tôi ở lại đây, cô ấy mà biết chắc chắn sẽ suy nghĩ lung tung. Sao nhất định phải nghĩ lung tung? Tinh à, cậu chỉ vì nể mặt Kiến Quân mới chăm sóc cho tôi và Trần Thần nhiều như vậy. Ban đầu giữa chúng ta trong sạch, cậu cũng đường hoàng. Cô y tránh né lại càng làm người ta nghĩ là có gì đó. Những ngày này Phương Tình nói đúng. Cô y tránh né, người ta lại càng nghĩ là có gì đó giữa chúng ta. Phương Tình cũng nhận ra sự do dự của anh. Vậy cậu ngủ ở phòng khách nhỏ đi. Tôi sẽ dẫn Thần Thần vào ngủ bên trong. Sáng mai trời vừa sáng là cậu có thể đi, không sao đâu. Giang Đình cân nhắc, thực sự không còn xe, lại tiếc tiền taxi. Cuối cùng đồng ý. Được, chị cả, phiền chị rồi. Được, chị cả. Sớm muộn gì tôi cũng sẽ khiến chị đồng ý lấy tôi. Trong thời gian này Phó Hoài Nghĩa luôn ở dưới lầu nhà Lâm Ngọc Giao. Căn nhà này là của Phó Lạc Diệp. Còn căn nhà trên lầu mà Lâm Ngọc Giao thuê cũng là do Phó Hoài Nghĩa âm thầm tìm giúp cô. Sau khi tan làm, Lâm Ngọc Giao luôn viết tiểu thuyết. Đúng lúc cô đang nghĩ tối nay ăn gì, cửa bị gõ vang. Tôi đến trả hộp cơm cho cô. Không làm phiền cô chứ? Không ngờ anh vẫn còn ở đây. Tôi tưởng anh đã về đơn vị rồi.
Hẹn gặp lại sáng mai. À, cô ăn cơm chưa? Phó Hoài Nghĩa ngẩn người, tạm thời không biết trả lời thế nào. Chưa ăn, vậy anh ngồi một chút đi. Tôi cũng chưa ăn, đang định nấu cơm đây. Vậy là chưa ăn rồi. Được, phiền anh rồi. Không phiền, trước kia anh giúp tôi nhiều lần. Chẳng hề cảm thấy phiền phức. Phó Hoài Nghĩa ngồi xuống bên bàn học của cô. Lâm Ngọc Giao cố ý để cửa mở toang. Phó Hoài Nghĩa nhận ra hành động này của cô, tự nhiên hiểu rõ ý nghĩa của nó. Cô không có hôn ước, tôi cũng không có hôn ước. Chúng ta khác với Nộ Giang Đình và Phương Tình. Nếu lại có tin đồn gì nữa, hỏng danh tiếng của cô, tôi sẽ cưới cô. Trong đầu Lâm Ngọc Giao vang lên một tiếng. Cô nhìn anh với ánh mắt không thể tin nổi. Phó Hoài Nghĩa đau cả tai. Nhưng vừa nói ra, anh đã hối hận ngay lập tức. Tầng 5 là tầng cao nhất. Chỉ có 2 gia đình ở đây. Căn hộ đối diện nhà cô trống không. Không có ai ở. Điều đó có nghĩa là sẽ không có ai lên đây. Cô yên tâm đi, sẽ không có ai nhìn thấy đâu. Ồ, đúng rồi nhỉ. Còn Phó Hoài Nghĩa đang ngồi trước bàn học, vô tình nhìn thấy cuốn sách trên bàn. Dạo Dao, đây là cuốn sách mà cô viết sao? Dạo Dao, Dao Dao, đây là cuốn sách mà cô viết sao? Dao Dao, Phó Hoài Nghĩa vô tình nói nhanh, lỡ miệng. Đây là cách anh gọi cô trong mơ. Anh vội vàng giải thích. Ở quê tôi, gọi các cô gái quen biết đều như vậy. Được rồi, cuốn sách này là tôi viết. Hôm nay bên đó in xong, gửi cho tôi 2 bản. Anh có thể tặng tôi không? Đây là bản mẫu. Tổng cộng chỉ có 2 bản. Một bản tôi đã cho chị Châu mượn để họ xem. Bản này tôi định gửi về cho bố mẹ tôi. Anh Phó à, đợi khi nào in hàng loạt rồi, tôi nhất định sẽ tặng anh một bản. Được, vậy bây giờ tôi có thể xem qua không? Tôi sẽ cẩn thận một chút. Không làm hỏng đâu. Được chứ? Anh chỉ có thời gian nấu ăn thôi. Cuốn sách không dày lắm. Thời gian đọc nhanh nhất đời anh. Dù sao cũng từng là học bá. Mặc dù không đến mức đọc 10 hàng một lúc, nhưng tốc độ đọc vẫn vượt xa người thường. Cắn răng, cuốn sách này, thôi, đừng bình luận. Tôi biết có nhiều khuyết điểm. Thực ra tôi không muốn những người quen biết. Nếu không phải vì chị Tần nói muốn nổi tiếng, thì sớm muộn gì mọi người xung quanh cũng biết. Tôi không nói đâu. Lúc đầu ai cũng vậy. Đợi khi cô trở thành nhà văn lớn, quên dần là được. Anh Phó, anh nghĩ tôi thực sự có thể trở thành nhà văn lớn không? Những gì cô viết, tôi cảm thấy không giống với những gì người thời đại này có thể viết khá tiên tiến. Tư tưởng rất hiện đại. Người sau 10 năm nữa cũng chưa chắc viết theo cách này. Anh vẫn bị ảnh hưởng bởi những cuốn sách đã đọc kiếp trước. Mặc dù anh không thể nói chính xác nội dung cụ thể của những cuốn sách đó, nhưng có một số thứ đã ảnh hưởng đến não anh. Vậy anh nghĩ điều này tốt hay xấu? Đọc tới đây, tốt, đây là lợi thế. Rất nhanh thức ăn chín rồi. Hai người chuẩn bị ăn cơm. Đúng lúc này, Dịch Vân Thạc bước vào. Tôi nói mà, anh thật sự ở đây. Phó Hoài Nghĩa ngẩng đầu lên. Ánh mắt nhìn Dịch Vân Thạc có chút không vui. Dịch Vân Thạc, muộn thế này, còn ngồi cùng nhau ăn cơm. Đây là sống chung rồi. Dịch đại ca, anh ăn chưa? Muộn thế này rồi, ai lại không ăn cơm chứ? Anh vào ngồi, em đi lấy cơm cho anh. Anh cũng ăn chút đi. Dịch Vân Thạc gật đầu ngượng ngùng, ngồi xuống chiếc ghế nhỏ bên cạnh. Tôi lái xe về, đặc biệt đến tìm anh. Tối nay phải về, không thì sáng mai không kịp. Sao vậy? Chiều nay thông báo một nhiệm vụ sửa chữa khẩn cấp. Sáng mai chúng ta phải xuất phát. Tối nay phải thu dọn đồ đạc. Anh yên tâm, đồ của anh tôi đã giúp anh thu dọn xong rồi. Tại sao lại là tôi đi? Không phải Nộ Giang Đình nên đi sao? Lần trước đáng lẽ là anh đi mà, không phải anh bị sốt sao? Ông Vương mới bảo Nộ Giang Đình thay anh đi. Ông Vương đã nói, lần này đến lượt anh rồi. Được, đúng rồi. Hôm qua Nộ Giang Đình có phải đến tìm anh không? Có, sao vậy? Tối qua anh ta không về nhà, chẳng lẽ ở chỗ anh ngủ à? Đừng nói bậy, tôi chỉ gặp anh ta ngoài đường. Nói vài câu thôi. Anh ta không đến chỗ tôi. Anh ta cũng không biết tôi ở đây. Vậy tối qua anh ta đi đâu rồi? Lâm Ngọc Giao suy nghĩ một chút. Cô đoán có thể anh ta đã ngủ lại nhà Phương Tình. Kiếp trước cũng vậy. Có một năm, cô ấy dẫn con gái đến tìm Nộ Giang Đình. Các chị em trong khu nhà nói với cô ấy, bảo cô ấy quan tâm đến Nộ Giang Đình nhiều hơn. Cẩn thận, đừng để Phương Tình không ở chỗ anh. Chẳng lẽ là ở nhà Phương Tình? Dù sao anh ta cũng không có tiền thuê nhà trọ. Phương Tình và con trai đến rồi. Bạn có nghe nói chưa? Anh ta khắp nơi vay tiền để thuê nhà cho Phương Tình, mua quần áo cho con trai của Vương Kiến Quân, mua đồ chơi nữa. Bạn đừng nói, anh ta đối xử rất hào phóng với họ. Ngày cưới hôm trước, anh ta đã đưa hết tiền cho người phụ nữ khác. Vị hôn thê biết sự thật, chỉ có thể ngồi tàu hỏa đêm đến đơn vị tìm anh ta đòi tiền.
Lâm Ngọc Giao nhớ rõ hôm nay là ngày Nộ Giang Đình nhận lương. Anh ta xin nghỉ phép, đạp xe chuẩn bị đến đơn vị tìm anh ta đòi tiền. Rất nhanh đã đến đơn vị. Cô đỗ xe bên đường, tiến về phía trước, đi tới. Đứng lại, làm gì vậy? Tôi đến tìm người. Tôi tìm Nộ Giang Đình. Bạn là gì của anh ta? Tôi là đồng hương của anh ta. Đồng hương? Đúng vậy. Có ai dẫn bạn vào không? Không, tôi chỉ có một mình. Bạn không phải gia đình. Không có ai dẫn thì không được. Tôi đến tìm anh ta trả tiền. Anh ta nợ tiền tôi. Phiền bạn thông cảm. Hoặc bạn giúp tôi gọi anh ta ra cũng được. Thế cũng không được. Chỉ có gia đình cung cấp giấy tờ liên quan, chúng tôi mới có thể giúp bạn thông báo. Thật sự rất khó xử. Anh ta nợ tiền tôi. Chúng tôi không chịu trách nhiệm đòi nợ. Phiền bạn hiểu cho công việc của chúng tôi. Được rồi, vậy tôi sẽ đợi một lúc. Được thôi, tôi đoán anh ta tan ca sẽ ra ngoài. Không vấn đề gì, miễn là không làm phiền công việc bình thường của chúng tôi là được. Cô tính toán rằng Nộ Giang Đình sẽ ra ngoài. Anh ta phải đi đưa tiền cho Phương Tình. Mẹ con Phương Tình sắp chết đói rồi. Kiếp trước cũng vì lý do này. Phương Tình luôn đến vay tiền Nộ Giang Đình khi Tùng thiếu. Cô ấy nói vài ngày nữa nhận trợ cấp sẽ trả, nhưng chưa bao giờ trả cả. Chờ một lúc, đến giờ tan ca, bên trong mọi người dần dần đi ra. Đúng lúc này, Nộ Giang Đình bước ra. Lâm Ngọc Giao lập tức tiến lên chặn anh lại. Ngọc Giao, sao em lại đến? Em tìm anh à? Nộ Giang Đình trong lòng kích động vô cùng, trên mặt không giấu nổi niềm vui. Nộ Giang Đình trả tiền. Tôi còn tưởng cô gái này đang chờ bạn trai chứ. Không ngờ là đến đòi nợ. Nhìn thấy những ánh mắt tò mò xung quanh, Nộ Giang Đình cảm thấy có chút xấu hổ. Ngọc Giao, em theo anh đến đây. Em không đi. Ở đây trả tiền. Nộ Giang Đình vẻ mặt lúng túng. Nhiều người nhìn như vậy, lại không thể làm gì được. Chỉ có thể cố gắng nói. Anh không có tiền, em có thể. Không được, tôi biết hôm nay anh nhận lương. Anh có bao nhiêu thì trả bấy nhiêu. Vẫn còn nợ tôi 190 đúng không? Đúng vậy, nhưng bây giờ tôi không có. Tôi biết anh không có 190. Không phải tôi đã nói rồi sao? Có bao nhiêu trả bấy nhiêu. Bị nhiều người nhìn như vậy, hôm nay không trả cũng không được. Nhưng số tiền này đã hứa gửi về để trả nợ. Phần của chị gái phải đưa cho mẹ con Phương Tình, nếu không họ sẽ chết đói. Vậy tôi trả em một ít trước nhé. Nộ Giang Đình rút từ người ra một xấp tiền, định rút 2 tờ 10 đồng đưa cho Lâm Ngọc Giao. Không ngờ Lâm Ngọc Giao trực tiếp giật lấy. Ê Ngọc Giao, anh định giật lại, bị Lâm Ngọc Giao tránh né ngay lập tức. Nhiều người nhìn như vậy, anh không thể làm mạnh, chỉ có thể trơ mắt nhìn. Lâm Ngọc Giao nhìn qua, không ngờ chỉ có 100 tệ. Không đúng, tôi nhớ anh ta một tháng nhận được 150 tệ. Còn chưa tính tiền thưởng, chẳng lẽ anh ta không mang theo người? Hoặc là đã trả nợ cho người khác rồi? Còn thiếu tôi 90 tệ, đúng không? Ngọc Giao, số tiền này không thể đưa cho em mau trả lại cho anh. Không được, nợ thì phải trả, đó là lẽ đương nhiên. Anh đáng lẽ tháng trước đã phải trả hết cho em rồi. Tôi đã cho phép anh trì hoãn 1 tháng. 90 tệ còn lại, tôi sẽ cho phép anh trì hoãn thêm 1 tháng nữa. Đây là giới hạn rồi. Ngọc Giao, ê Ngọc Giao. Lâm Ngọc Giao trực tiếp đạp xe bỏ đi. Nộ Giang Đình sắc mặt đại biến, muốn đuổi theo nhưng người đã chạy xa. Nộ Giang Đình tâm trạng rối bời. Thật sự, không cần phải đi tìm mẹ con Phương Tình nữa. Bởi vì anh chỉ mang theo 100 tệ ra ngoài, và toàn bộ đã bị Lâm Ngọc Giao lấy mất. Nếu tôi đến đó, biết nói gì với Phương Tình đây? Nhưng nếu không đi thì phải làm sao? Mẹ con họ chỉ dựa vào 10 tệ mà sống qua ngày suốt mấy hôm nay. Nếu tôi không mang tiền đến, họ sẽ chết đói mất. Nếu Kiến Quân biết họ đang chịu đói, không biết sẽ trách tôi thế nào. Nộ Giang Đình càng nghĩ càng cảm thấy áy náy. Sau khi suy nghĩ một lúc, Nộ Giang Đình tìm đến bạn cùng phòng Lưu An Quốc. An Quốc, cậu cho tôi vay chút tiền nữa được không? Hôm nay không phải vừa nhận lương sao? Biết chứ, nhưng tôi không phải đã dùng để trả nợ rồi sao? Trả lại cậu 20 tệ đó. Cậu cho tôi vay lại đi, tháng sau tôi trả cậu. Vừa mới trả xong, tiền còn chưa kịp nóng tay nữa. Người ta đã mở lời rồi, lại không tiện nói nhiều. Chỉ có thể rút lại 20 tệ kia ra. Tháng sau cậu nhất định phải trả tôi đầy nhé. Yên tâm, chắc chắn rồi. Lần sau trả rồi thì không được mượn lại đâu. Giang Đình, cậu thiếu tiền à? Tôi không thiếu tiền, nhưng nhà tôi thiếu tiền. Tình hình nhà tôi cậu cũng biết mà. Tôi là con cả trong nhà, dưới còn có em trai em gái cần nuôi dưỡng. Trước đây cha tôi vì lo cho tôi đi học, làm việc cật lực, thân thể đã bị kiệt sức, giờ cũng chẳng làm được gì. Thỉnh thoảng còn phải vào viện. Mẹ tôi vài hôm trước bảo tôi, nhận lương xong thì gửi về ngay. Nộ Giang Đình biết điều kiện gia đình Lưu An Quốc cũng không tốt.
Hai chúng ta cũng coi như anh em đồng cảnh ngộ. Cũng ổn thôi, thực ra, hiện tại điều kiện của tôi đã là tốt nhất trong làng rồi. Trong làng có nhiều người ghen tị với tôi lắm. Cố gắng thêm vài năm nữa, đợi em trai em gái lớn lên là ổn. Đúng vậy, tôi cũng chỉ cần cố gắng thêm vài năm nữa, đợi Thìn Thìn lớn lên là ổn. Cậu còn định giúp nuôi Thìn Thìn à? Kiến Quân cậu cũng biết mà. 2 năm trước, vụ núi lớn xảy ra. Nếu không có Kiến Quân, chết chính là tôi rồi. Tôi không thể không quan tâm được. Tôi nghĩ, Phương Tình và con trai cô ấy nếu thật sự gặp khó khăn, việc này cậu nên báo cáo với tổ chức. Báo cáo? Cậu cũng có cuộc sống riêng của mình. Tổ chức đã bồi thường đầy đủ. Tiền trợ cấp hàng tháng đều phát theo tiêu chuẩn. Còn có thể làm gì hơn? Số tiền đó chỉ đủ để ăn no. Làm sao nuôi nổi đứa trẻ lớn như vậy? Chi phí cho việc học của trẻ con cũng không nhỏ. Một cuốn sách đã 2 tệ rồi. Đây mới chỉ là mẫu giáo. Cậu đừng nói vậy. Có tiền thì tiêu nhiều, không có tiền thì tiêu ít. Tiền trợ cấp có lẽ không thể tăng thêm được. Nhưng có thể giới thiệu công việc cho cô ấy. Muốn cuộc sống tốt hơn thì tự mình kiếm. Không thể cứ dựa dẫm vào cậu mãi được. Phương Tình nói muốn đi tìm việc làm, nhưng phải đợi vài tháng nữa. Bởi vì Thìn Thìn hiện tại chưa đi học. Cô ấy dự định đến tháng 9, khi Thìn Thìn đi học rồi sẽ đi làm. Nếu không, để đứa trẻ ở nhà cô ấy cũng không yên tâm. Đứa trẻ bao nhiêu tuổi rồi? 5 tuổi. Thật sự, đúng vậy. Trẻ con không lớn không nhỏ thường nghịch ngợm nhất. Không có ai trông nom thì thật sự không yên tâm. Vậy cậu giúp họ thêm vài tháng nữa là được chứ gì? Đúng vậy, đợi cô ấy tìm được việc làm thì tôi sẽ không lo nữa. Lưu An Quốc thấy anh ta cũng rất khó khăn. Gánh nặng đạo đức quá lớn. Rõ ràng có thể sống tốt, lại còn phải đi vay tiền khắp nơi. Tất nhiên, nếu chuyện liên quan đến tính mạng mà có thể giải quyết bằng tiền, thì thực ra cũng coi như tốt rồi. Dù sao có những thứ chỉ cho tiền là không đủ. À, lúc nãy cậu không phải lấy 100 tệ ra ngoài à? Nói là sẽ đưa cho Phương Tình mà. Anh ta không dám nói rằng đã bị Lâm Ngọc Giao cướp mất. Dù sao thì việc dùng của hồi môn của Lâm Ngọc Giao để đưa cho Phương Tình cũng có chút xấu hổ. Tôi mang đi trả chị gái tôi rồi. Cậu còn mượn tiền chị gái à? Đúng vậy, trước đây tôi không phải đã nói với cậu rồi sao? Phong Cảnh cần phát triển. Tiền không đủ nên mượn tôi. Toàn bộ tiền của tôi đều cho Phong Cảnh mượn rồi. Làm tôi về nhà không còn tiền lộ phí. Tôi mượn chị gái tôi. Chị gái tôi hiện tại đang thúc giục tôi trả. Tôi không ở nhà. Cô ấy lại đi tìm cha mẹ tôi. Làm cha mẹ tôi cũng rất khó chịu. Có phải chị gái thân thiết không? Tất nhiên rồi, chị gái thân thiết mà còn thúc giục chặt chẽ như vậy. Thật không giống chị gái ruột chút nào. Nhắc đến vợ cũ của tôi, cô ấy trở về nuôi em trai em gái tôi. Tôi chưa bao giờ cảm thấy có gì không đúng. Mỗi gia đình có hoàn cảnh khác nhau. Chị gái tôi đã lấy chồng mấy năm rồi. Cô ấy có cuộc sống riêng để lo. Tiền tôi mượn của cô ấy chắc chắn phải trả. Vẫn phải trả. Nhưng hiện tại cậu gặp khó khăn. Cô ấy nên thông cảm cho cậu hơn một chút. Nói càng nhiều, Lộ Giang Đình càng cảm thấy áy náy. Anh ta không muốn tiếp tục chủ đề này nữa. Thôi thôi, An Quốc đừng nói nữa. Cậu cho tôi mượn tiền, tôi cảm ơn cậu. Tôi đi trước đây. Có việc gì về sau nói. Lộ Giang Đình cầm tiền và trực tiếp đi tìm Phương Tình. Phương Tình biết anh ta sẽ đến. Sớm đã lấy 2 đồng cuối cùng đi mua đồ. Mua rau tươi. Còn mua thêm 2 lạng thịt. Đợi Lộ Giang Đình mang tiền đến, tôi sẽ có tiền tiêu. Khi Lộ Giang Đình đến, Phương Tình vội vàng ra đón. Anh Giang Đình đến rồi. À, đến rồi. Trước đây, mỗi lần Lộ Giang Đình đến nhà cô ấy lập tức đưa tiền cho anh ta. Nhưng lần này thì không. Phương Tình trong lòng có dự cảm không lành. Nhưng bây giờ cũng không tiện hỏi thẳng. Anh ngồi trước đi. Em đi nấu cơm. Hôm nay tôi đặc biệt mua thịt ba chỉ mà anh thích ăn nhất. Đợi lát nữa ăn cơm xong. Lộ Giang Đình dừng lại, rút ra 10 tệ. Sắc mặt Phương Tình thay đổi. Sao chỉ có 10 tệ? Không phải đã nói là 50 tệ sao?